Hello everyone, welcome back to another NLG Energy Source Global live stream. This is number 34. I'm Isabella and I'll be your host for today's program. Now today we will meet a really lovely guest, Miss Ann Mai from California. Xin được kính chào các quý cô bác anh chị đã quay trở lại với chương trình livestream thường nhật của NLG Energy Source Global số 34. Và khách mời của chúng ta ngày hôm nay là cô Ann Mai đến từ California, Hoa Kỳ. Dạ, và bây giờ thì con xin mời cô Ann Mai lên để chia sẻ câu chuyện của mình với các quý cô bác anh chị ạ. Dạ cô Ann Mai ơi, con chào cô ạ. Cô chào con, Elizabeth. Kính chào chú Phúc, kính chào ban tổ chức, ban phụng sự và kính gửi lời chào thân thương đến gia đình NLG trên khắp toàn cầu. Và tôi là Ann Mai, là một thành viên của lớp 3 NLG. Tôi đến với NLG bằng những cái sự dè dặt. Vào tháng 8 năm 2021 thì một người em họ đã gửi cho tôi một cái link NLG và nói là chị coi đi. Lúc ấy thì thật sự tôi cũng không biết NLG hay như thế nào mà còn đem lòng nghi ngờ. Mãi đến đầu tháng 10 thì bạn rất thân của tôi ở Việt Nam mới gửi cho tôi cũng cái link NLG đó và ra lệnh là My phải học cái này để giúp cho bé Tâm. Thì tôi bắt đầu học cái lớp 1 NLG vào tháng 10 năm 2001. Thì nay tôi đã hoàn tất lớp 3 nâng cấp. Tôi khuyến khích các chị em chúng tôi cùng học. Và nhóm chúng tôi thì có 6 người đã hoàn tất lớp 3 nâng cấp và nhiều người hoàn tất lớp 2 kỷ nguyên mới. Thì từ cái khi mà học và thực hành cái NLG này đó thì những cái cơn đau lưng nè, đau cổ nè của tôi nó biến mất và những cái trận rút chân mà nó đau khủng khiếp lắm nó cũng không còn phiền hà gì đến tôi nữa. Thì tôi thực sự rất là cảm ơn chú Phúc và tin tưởng vào môn học NLG này. Tôi tin tưởng vào những trái tim nắm giữ 5 yếu tố tình thương và đời sống hạnh đạo đức này. Yeah. Dạ vâng, con cảm ơn cô ạ. Bây giờ con xin được phiên dịch cho các quý cô bác anh chị người nước ngoài nha cô. So today we met Miss Ann Mai and she just said hello to everyone who's watching this live stream, to our NLG family. And she said that her name is Ann Mai, and at first when she came to NLG, she actually was a little doubtful about it. And so one of her cousins sent her information about NLG, but at the time she didn't know what it was. And so she didn't really engage with it at all. Not until October, when another friend of hers sent her the same information about NLG, that it encourages her to start level 1. And until now, she has completed level 3 advanced, and she also recommends the study of NLG to other people around her in her groups. And so after she started practicing and learning about NLG, then all of the physical pains that she has, so previously she has backache, as well as a shoulder and neck pain, all of that has gone now, and she also has terribly painful leg cramps, which now has become a lot more manageable and it doesn't bother her anymore. And so she would like to express her deepest gratitude to Ms. DeLay, and she now have trust in this supporting technique as a way to transform health. And she really believes in the really kind-hearted people who are so devoted and benevolent hearts in this practice. Dạ vâng, cô Ann ơi, bây giờ thì cô cho con hỏi là con được biết là cô đã hỗ trợ cho những cái người mà bị ung thư qua phương pháp NLG, thì cô có thể chia sẻ thêm về việc này không ạ? Dạ, thì tôi cũng muốn kể cho mọi người những cái trải nghiệm của tôi
cùng với cái NLG. Vào lúc mà tôi mới học xong lớp 2 thì em của tôi á, nhờ tôi giúp một người bạn bị ung thư giai đoạn cuối, giai đoạn 4. Không những cô ấy bị ung thư mà bị tới 3 loại ung thư cùng lúc. Bị bệnh ung thư phổi nè, rồi ung thư xương và ung thư não. Thì lần đầu tiên á, tôi gặp cô ấy qua FaceTime. Thật là tôi không có thể nào mà hình dung được một người mà thanh nhã, đẹp, hoạt bát như cô ấy mà trở thành một người như vậy vì cái bệnh ung thư này. Thì trong lòng tôi nó nổi lên một cái lòng thương yêu vô cùng, nó xuất hiện và nó lớn dần. Thì tôi cứ cầu nguyện xin cho tôi được đủ lòng tin để tôi giúp cô ấy bằng NLG. Thế là mỗi ngày á, tôi lái xe đến nhà cô, truyền trực tiếp NLG cho cô suốt 2 tuần lễ. Sau đó là tôi đi xa nên tôi khuyên cô ấy phải học NLG. Thì cô bằng lòng và cô học, tôi tiếp tục hỗ trợ cô qua phone, qua FaceTime. Thì đến khi mà cô học được lớp 2 thì cô có nói: ô chị, em đã tự tập được, chị để thời giờ đi tập người khác, bây giờ em tập và em lấy năng lượng của chú buổi sáng buổi tối. Thì tôi rất là vui. Thì sau khi mà hoàn tất lớp 2 là cô ấy rất chăm chỉ, học hành chăm chỉ, thực hành các công thức đúng. Đến cách đây có 2 tuần thôi thì cô nhắn tin cho tôi: chị ơi, mình có tin lành. Tôi mới hỏi cô: tin lành là gì vậy em? Thì cô nói tin lành của cô là cái kết quả thử máu của cô đó. Thì bây giờ cái kết quả thử máu của cô thì tất cả đã trở lại bình thường. Cô rất khỏe mạnh, an lành mà lên cân, mà cô vui lắm. Thì cô báo cho tôi biết vậy thì tôi vui. Cô vui một mà tôi vui rất là nhiều, gấp 10 lần cô, có thể vậy. Bởi vì tôi không nghĩ được là tôi có cái khả năng để giúp người như vậy. Rồi con dịch đi con. Dạ, con cảm ơn cô ạ. So I am aware that Ms. Ann Mai have been able to assist someone with cancer, and so I just asked her about it, and she said that when she just finished when she finished level 2, a friend of her have cancer stage 4, and she suffered from lung cancer, bone cancer, and brain cancer all at the same time. And the first time when Ms. Ann saw this person through FaceTime, she can't believe that someone as active and as beautiful as this person, as this lady, becomes so worn out and so distressed because of all the suffering from her condition. And so she really empathized with her condition, and she offered to help. And she went to the place where the patient were and transmit energy for her for 2 weeks, and then she had to leave for something else. And so she encouraged that patient to learn energy, and she helped to transmit energy from afar for that person, healing energy from afar. And so that person then continued on to practice energy by herself. So she took the classes and then she practiced by herself, as well as receive energy from Mr. Lee daily. And then afterwards, she come in with a really good news for Ms. Ann Mai, where she said that she went for a blood test and everything now seemed normal again. She is healthier than ever. She was able to put on weight, and mentally, she is so delighted to have this really great news. And so Ms. Ann Mai said that she is more than grateful that she's able to help the people around her with the things that they need. Dạ vâng cô ơi, vậy thì còn câu chuyện về hỗ trợ cho người đột quỵ nữa đúng không ạ? Đúng rồi.
Thì cái người thứ hai mà tôi muốn kể đến là một cái bác sĩ trẻ bị đột quỵ lần thứ nhì. Cô ấy là bạn của cái cô ung thư. Vì cảm nhận được cái sức khỏe tiến triển tốt khi mà được giúp bằng NLG, thì cô ung thư đã nhờ tôi giúp bạn của cổ là cái cô bạn trẻ này. Theo như cô bác sĩ trẻ cho hay đó, thì cô ấy bị xuất huyết não bên trái, và đây là lần thứ nhì xảy đến với cô. Cô cũng đã từng thực hành tất cả các cách phục hồi chức năng 2 tháng qua rồi, nhưng mà chưa có thuyên giảm rõ rệt gì hết. Thì tôi đến giúp cô mỗi ngày cho đến ngày thứ 8 tôi đến gõ cửa đó, thì cô đứng trước mặt tôi, không gậy, không walker. Cô đi 2 chân của cô thẳng ra cửa, mở cửa cho tôi. Và cái người mà giật mình là tôi hết hồn. Tôi kêu trời ơi trời trời, em đi như vậy nó lỡ nó té chết. Thì cô nở một cái nụ cười thật là dễ thương. Thì 2 tháng sau đó thôi, chưa có đầy 2 tháng nữa, thì cô đã múa hát giúp vui cho một cái liên đoàn đạo mà nhân dịp tiệc liên hoan cuối năm. Thì cô ấy cũng đã hoàn tất lớp 2 NLG kiểu nghiên mới. Rồi con dịch đi. Dạ rồi, con cảm ơn cô ạ. Okay, so I said that I also know that Ms. Ann Mai also have this really amazing experience of healing someone who came down with a stroke. And so Ms. Ann Mai said that, so this person is a young doctor, and really unfortunately she suffered from a stroke for the 2nd time now, and she's a friend of the person with stage 4 cancer that Ms. Ann Mai was able to assist. And so with a really great result from the person with the cancer condition, she then come in to ask Ms. Ann Mai for help because her friend suffered from a stroke. And so of course, this person have to deal with paralysis after the stroke, and she have tried a few different types of rehab treatments, and it has been 2 months with very little improvement. And when she walks, she has to use the walker, and she can't really stand up straight. She needs to have someone to assist her to do that. And so Ms. Ann Mai then came in to assist her. And then one day, she has this amazing experience where she drove to that patient's house. And when she rang the doorbell, that lady that suffered from the stroke, that was unable to walk around, she then came out to the door and opened the door and greet Ms. Ann Mai, and she didn't even have to use the walker at all. And Ms. Ann Mai was really surprised, and she was a little bit frightened that, oh my goodness, why don't you have your walker with you? You might just fall and hurt yourself. But this person seems very comfortable with the way, with the progress that she made, and with how her health has transformed. And so it has been less than 2 months now, and that person was able to contribute to her scout group. So basically she goes and sing and dance during I think it was in a New Year event, and so from someone who suffered from a stroke and was unable to walk around, now she's able to dance and sing and enjoy her life like normal. And so she is also in level 2 NLG now, and so that is a great progress that she has made. Dạ vâng cô ơi, còn một trường hợp nữa là có một bệnh nhân mổ não đúng không ạ? Đúng rồi, cô cũng muốn nói đến cái câu chuyện của cái người bạn mất trí mà tôi có duyên để giúp anh ấy. Khi tôi đến nhà của anh á, thì tôi đã vô tình nói đùa, bởi vì tôi nói ở Mỹ mà còn làm như ở Việt Nam vậy,
cái cửa mà làm gì mà gắn tới 5 cái ổ khóa vậy? Cái thì vợ của anh ấy nói vì anh cứ mở cửa đi, phải nhờ cảnh sát kiếm đem về. Lúc ấy tôi mới nhìn kỹ anh, thì hèn chi tôi chào anh mà anh không có chào lại, không thèm trả lời. Cặp mắt của anh thì không có cái sự suy nghĩ hay sao đó, thì không có lanh lợi gì hết. Thì con của anh mới nói với tôi là ba của con bị ung thư não cô ơi, đã mổ để hút cái ung thư ra nhưng mà không có còn trí nhớ. Thì tôi mới xin phép chị và cháu để cho tôi giúp anh bằng cái năng lượng gốc. Thì cả hai đồng ý. Thì từ đó tôi đến nhà họ để truyền NLG cho anh mỗi ngày. Từng ngày đó tôi quan sát thì tôi thấy ánh mắt của anh bắt đầu tinh anh linh hoạt hơn một chút. Và sau bây giờ đó thì anh cũng học xong lớp 2 kỷ nguyên rồi nha. Mà trước cái ngày Noel đó thì anh gọi anh thăm tôi, anh nói năng rõ ràng rành mạch như một người mà không có bệnh. Thì tôi mừng lắm, nhưng mà mới đây tôi mừng hơn nữa là 2 tuần trước đây thôi, hai vợ chồng gọi cho tôi. Thì chị nói anh chị rất tin tưởng vào NLG. Chị nói chính anh xác định là NLG đã giúp anh hồi phục trí nhớ. Thì cái điều vui mừng mà họ gọi cho mình để báo cho biết đó là anh đi chụp lại cái MRI của não. Thì bác sĩ của anh rất là ngạc nhiên và chúc mừng anh vì cái bản chụp MRI không có kiếm ra cái bướu ung thư nữa, và cũng như cái vết mổ trên đầu anh nó cũng biến đâu mất. Đó là về anh bị mất trí. Dạ con cảm ơn cô ạ. Okay, so Ms. Ann Mai was able to assist another person with post-brain surgery after effects. So she said that she had these friends, and one day she came to his house for a visit, and unknowingly she joked that, well, why do you have so many locks on the door? And then she found out, so the wife of this person said that because her husband, after the surgery, for some reason he keeps going out, and he doesn't know where he's going or what he's doing, and so often he would get lost, and many times they have to ask the police to intervene to find him. And so now that explains all of the locks on the door. And so when Ms. Ann Mai have a closer look at this person, she noticed that his eyes are not, there's something quite abnormal about his eyes and the way he looks and the way he behaves. And so then his son said that he suffered from a brain cancer, and recently he has to have surgery. And then now he ends up with all of these really strange behaviors, and mentally they don't think that he is doing well. And so once again, Ms. Ann Mai come in and help him transmit healing energy to him. And so around Christmas time, this person who suffered from this condition gave Ms. Ann Mai a call, and he talked to her about his condition and how he's going. And his speech was very clear, and he's able to communicate quite well compared to how he was doing previously. And then recently, they gave Ms. Ann Mai another phone call and said that they really do believe that NLG is what help him to regain his memory. So knowing, who's and being able to identify what he's doing and who he's with. And so then the family went to get an MRI, and the result came back, and the doctor was really surprised that there was no cancerous tumors. So they can't find any cancerous tumors anymore, and the surgery scar has also gone. So that was really, really amazing. Dạ vâng cô ơi, cô còn hỗ trợ cho vật nuôi trong nhà nữa đúng không ạ? Dạ đúng rồi.
Cô có một con của cô có nuôi con dê. Xin lỗi, nãy giờ mình quên, mình xin cô. Con của tôi có nuôi một con dê. Tôi muốn kể chuyện về cái con dê này. Con của tôi nuôi con dê đó, và tôi là người đặt tên cho nó là Folly. Thì cái âm tiếng Việt của mình đó là phá lì. Nó vừa phá, nó vừa lì, nó rất là dễ thương. Thì cái ngày Thanksgiving vừa rồi đó, tháng 11 năm 2021 đó, thì phá lì bị bệnh, nó nằm chờ chết, nó không có ngóc dậy nổi. Thì các thú y thì nghỉ lễ rồi, thì họ có giới thiệu đi bệnh viện thú vật, nhưng mà bệnh viện á, thì họ có nói là phải vào cấp cứu và không có cam kết để cứu được nó. Thế là tôi mới nghĩ đến tại sao mình không có dùng NLG để giúp nó coi có được không. Thì tôi đã dùng NLG giúp con dê, và con dê đã được cứu sống trước cái sự chứng kiến của các con các cháu của tôi. Tụi nó bravo tôi quá chừng, và thật là một cái điều kỳ diệu, những cái tin lành đồn xa. Nên bây giờ các con tôi chịu học NLG với mẹ rồi, và chúng đã học được tới lớp 2 NLG. Yeah. Con cảm ơn cô ạ. So Ms. Ann Mai also had this great experience helping her pet. So her family has a pet goat called Valley, and so during Thanksgiving, Valley fell sick, and it was just waiting to just pass away. Really sad. And so during that time, because it's Thanksgiving, and so the vet's is closed, and when they try to take Valley to the hospital, they said that well, probably this is an emergency situation, and they can't guarantee that they can help Valley. So then Ms. Ann Mai realized that she has NLG, so she used that instead. And so this is not just her experience, but it's also for her children to see it with their own eyes of how NLG can help with a case like that. And so in front of so many people, Ms. Ann Mai was able to heal Valley. And so that has convinced Ms. Ann Mai's children to learn NLG. And so all of them are now in level 2 NLG practitioners. Rồi, con cảm ơn cô ạ về câu chuyện rất là những cái chia sẻ rất là đặc biệt. Và cô Ann ơi, bây giờ thì cũng sắp đến thời gian nhận năng lượng của chú rồi, thì con xin mời cô ở lại trong livestream, và một chút nữa thì con mời cô cùng nhận năng lượng của chú ạ. Rồi, cảm ơn. Con cảm ơn cô nhiều ạ. Yeah. Okay, so everyone, it's now it's nearly time to receive energy from Mr. Lay. So now I will just show you some videos before we do that. So this is the disclaimer video. NLG disclaimers. Currently, with the evidence-based benefits from the NLG method demonstrated by thousands of cases where patients' health have improved and healed after implementing the stem cell stimulation formula, NLG would like to send the following message to the global community. The NLG community of practitioners have been growing rapidly, covering more than 50 countries globally. The NLG method has been taught in English, Vietnamese, French, Spanish, and in the near future, it will be taught in many more languages. NLG is a method guided by knowledge from the universe that teaches students to raise their moral qualities and practice the 5 forms of love to improve their intelligence, understanding, moral qualities, and advance all professions to bring benefits to life. NLG does not practice any religion or political institution of any country. NLG is a legal nonprofit organization in the United States with tax code 81-421-5025.
NLG encourages its practitioners to show their love for their country and to the global community through their social and community responsibilities. NLG is accompanying the world to resolve the global pandemic situation, supporting government solutions, and encouraging its practitioners to conform to the health and pandemic protocols announced by the Ministry of Health of every country. With many achievements shown by NLG, we invite all scientific councils around the world to review, research, and evaluate NLG's effectiveness. NLG is not a religion, neither is it a meeting ground for spiritual and ritual activities. NLG does not suggest, advise its practitioners to give up or join any religion. NLG will increase the wisdom of humankind to create more jobs that leads to poverty eradication, happiness, and prosperity. The content and teaching of NLG is for spiritual educational purpose only and does not substitute professional medical advice or consultations with healthcare. Okay, so now is the instructional video on how to receive energy from Mr. Lee. Welcome, ladies and gentlemen, to our NLG live stream. Mr. Lee would like to send the NLG energy to the beloved audience. When he says start, please look into the middle of his forehead and imagine you are receiving NLG into your forehead. Then just relax and let this loving energy absorb to your body for 5 minutes and 30 seconds until Mr. Lee says done. Trong sự kiện hợp nhất tình thương kiến tạo hạnh phúc của NLG Chống đồng Việt Nam, mời quý cô bác anh chị cùng đón nhận những năng lượng an lành từ chú Phúc. Khi chú Phúc nói bắt đầu, quý cô bác anh chị nhìn vào trán của chú Phúc, hình dung những năng lượng từ trán của chú vào trán của quý cô bác anh chị và để năng lượng tự lan tỏa cho đến khi chú Phúc thông báo hết giờ. Okay, so since we have a few more minutes, I will share with you quickly the upcoming classes. Okay, so we will have level 1 taught in English. That's scheduled on the 12th and 13th of February at 8 a.m. PST. And then we have the level 1 Vietnamese class scheduled on the 12th and 13th of February as well at 11 p.m. Vietnam time. And then we have our level 2 taught in French, and that has been scheduled on the 12th of February at 10 a.m. CET. Dạ tới đây thì chúng ta sẽ có lớp 1 được dạy bằng tiếng Anh vào ngày 12 và ngày 13 tháng 2 vào lúc 8 giờ sáng giờ Mỹ. Lớp 1 tiếng Việt sẽ được dạy vào ngày 12, ngày 13 tháng 2 vào lúc 11 giờ tối giờ Việt Nam. Và lớp 2 của tiếng Pháp sẽ vào ngày 12 tháng 2. Thời gian là vào 10 giờ sáng theo như giờ châu Âu ạ. Dạ rồi, và bây giờ thì con có một chút thông báo tới các quý cô bác anh chị là lớp 1 tiếng Việt của chúng ta thì mời các quý cô bác anh chị vào xem trước bài giảng của lớp 1 tháng 1 năm 2022. Các quý cô bác anh chị có thể tìm những bài giảng này ở trên YouTube, và khi các quý cô bác anh chị tham gia vào nhóm NLG Việt Nam toàn cầu thì mọi người cần phải trả lời các câu hỏi để được duyệt vào nhóm ạ. Also, I have a quick announcement for the Level 3 New Era Upgrade session scheduled on the 11th of February 2022 at 6:30 a.m. PST. In other words, that is 9:30 p.m. Vietnam time. So for this session,
It's for those who have completed level 3 advanced, level 3 special. It's for those who completed level 3 but have stopped practicing. And it's also for those who completed level 3 and then went back to do level 2 for some reason, it could be by mistake. So you can all join. Dạ buổi nâng cấp lớp 3 kỷ nguyên mới sẽ vào ngày hôm nay ngày 1 tháng 2 vào 9:30 tối. Và những học viên có thể tham gia là bao gồm những người đã học lớp 3 nâng cao, lớp 3 đặc biệt, cũng như là các học viên học xong lớp 3 nhưng vì lý do nào đó mà dừng lại việc thực hành các công thức, và cũng dành cho các học viên lớp 3 đã học lớp 3 xong rồi nhưng lại bị tụt xuống lớp 2 bởi vì một lý do hoặc là nhầm lẫn nào đó, thì các quý cô bác anh chị hoàn toàn cũng có thể vào buổi nâng cấp lớp 3 kỷ nguyên mới ngày hôm nay để chú kích hoạt ạ. Dạ rồi, bây giờ đã đến thời gian, con xin mời chú ạ. Rồi, xin chào tất cả anh chị em, chào tất cả anh chị em toàn cầu. Bây giờ chú sẽ gửi phần năng lượng đến cho tất cả anh chị em nhé. Cho chú thời gian 5 phút 30 giây. Dạ vâng, con sẵn sàng rồi ạ. Xong chưa? Dạ rồi ạ. Rồi, chúng ta bắt đầu nha.
Dạ, chú ơi hết giờ rồi ạ. Rồi, Dạ vâng, chú ơi, hôm nay chúng ta có khách mời là cô Ann Mai ạ. Cô Ann ơi, con xin mời cô có điều gì muốn chia sẻ hay là có câu hỏi dành cho chú không ạ? Dạ thưa, chào chú ạ. cô. Dạ, hôm nay mình vẫn còn hương vị Tết nên An xin chúc chú trước nha. Xin chúc cho chú nè, cho ban tổ chức NLG, cho ban phụng sự và đại gia đình NLG một năm mới nhiều sức khỏe, để mà lan tỏa yêu thương, giúp đỡ mọi người bớt đau bệnh, khỏe mạnh, sống đời sống an lành, hạnh phúc, tạo thiên đường hạ giới. Dạ, chào chú. Xin cảm ơn rất nhiều. Dạ. Rồi mới gặp mấy hôm thế thôi, bây giờ về dưới rồi khỏe không? Dạ thưa khỏe chú ạ, cảm ơn chú đã truyền năng lượng, hỗ trợ cho tụi An về đây rất là khỏe ạ. Rồi sau khi cái thời gian vừa qua đến dự cái cuộc ra mắt đó, bây giờ còn có cái thắc mắc cái gì, có câu hỏi gì cho chú không? Dạ, có cái câu hỏi mà An tính hỏi mà cứ lưu lại. Cái câu hỏi này là giống như ở đây đó, tụi An thường xuyên sinh hoạt với mấy em trẻ đó, là mình phải học cái CPR cấp cứu hô hấp nhân tạo đó chú. Thì bây giờ mình học được cái NLG này thì An có câu hỏi là khi mình gặp cái trường hợp một cái người bất tỉnh ở ngoài đường, mình không biết nguyên do gì, thì mình có thực hành cái công thức của CPR rồi mình mới dùng công thức chữa lành của NLG không? Hay là mình trực tiếp dùng NLG? Thì chú giải thích giùm ạ. Rồi Isabel đọc câu hỏi xong rồi sẽ có câu trả lời. Dạ. Con. So Ms. Ann Mai, she has asked Mr. Lay that because she often go into contact with a lot of young children and therefore she has to do CPR. She has to learn about CPR. But she has a question but now that she knows about energy and she's been practicing energy, if she meets someone, let's say on the street, and all of a sudden they collapse without knowing how and why, then does she needs to do CPR first, then transmit energy to that person, or should she just go straight in and transmit energy to that person without doing CPR? Dạ rồi ạ, cảm ơn chú ạ. Rồi, bây giờ chị trả lời nha. Cho những trường hợp khẩn cấp và cứu cấp đó thì chúng ta, những anh chị em nào có bằng về y tế thì thực hiện thì tốt rồi đó. Tại vì ta hỏi mình đang làm gì vậy thì mình nói mình có cái bằng để mà mình cứu cấp, không gì trở ngại. Cộng với cái năng lực gốc nữa thì là tuyệt vời. Còn chúng ta không có những cái chuyên môn về vấn đề y tế thì chúng ta chỉ cần sử dụng cái phương án của NLG là chúng ta có thể gửi năng lượng trực tiếp và chúng ta có thể chạm vào cái trung tâm tiếp thu năng lượng, hoặc là chúng ta đứng cách xa chúng ta cấp cứu vẫn được như thường. Thì vấn đề đó là não bộ bị bế tắc thì chúng ta gửi cái phần năng lượng, gửi cái năng lượng đến cái cơ thể của một cái người nào đó, bất cứ nào đó. Cái khoảng cách thì không cần thiết. Ví dụ bây giờ anh chị em thấy một cái người bị ngất xỉu ở bên đường, cách một cái đoạn đường xa, trên một cái khoảng xe thằng hãy ví dụ vậy đó, thì xe mình không còn dừng lại được, mình không dừng lại được, và mình bắt buộc phải nối đuôi, phải chạy đi theo người ta. Thì lúc đó mình hướng về cái người ngất xỉu đó, cái người mà đang bị tai nạn đó, gửi phần năng lượng 1 phút 30 giây cấp cứu cho người đó được đầy đủ năng lượng để an toàn trong lĩnh vực đó. Hoặc là người đó đang được cấp cứu thì chúng ta vẫn có thể gửi năng lượng để hỗ trợ về vấn đề năng lượng cho người đó mau hồi phục trở lại. Còn chúng ta không phải là chuyên gia, không có trong cái lĩnh vực y tế thì chúng ta không nên dùng cái phương pháp đó. Tránh đi những cái sự hiểu lầm. Người ta nói mình có cái, ví dụ như người ta mới vừa ngất xỉu mà gặp một cái cô đó mà té lên đường hay gì đó, tự nhiên cái anh này anh làm cái đó, tự nhiên cái người ta hiểu lầm, phiền lắm. Thành ra chúng ta phải có một cái sự cẩn thận để chúng ta giúp người đạt hiệu quả và không làm người khác hiểu lầm. Thì những anh chị em không có cái bằng cấp
về vấn đề y tế trên lĩnh vực đó thì chú khuyên anh chị em không nên sử dụng, và chúng ta sử dụng cái cách thức của chúng ta vẫn đạt hiệu quả tốt như thường. Và những cái việc mà chúng ta đã cầu cứu là đã giúp cho biết bao nhiêu những trường hợp mà những anh chị em vì rất là nhiều lý do tự nhiên đi trên đường té xuống cái xỉu, rồi đang đi cái té xuống xỉu, rồi biết bao nhiêu sự việc khác đó. Mình giúp là chú được những anh chị em khác là thông báo đó, là chúng ta giúp cái trường hợp rất là hiệu quả. Mới giờ mình đã định là 3 phút 30 giây phải không? Mới giờ có 2 phút cái người đó lộp còm bò vậy rồi. Cái hỏi chuyện tại sao tôi bị trở ngại gì đây? Tại vì khi mà họ bị họ không biết. Rồi cái bây giờ anh bị ngã té, bây giờ chúng tôi giúp anh. Hỏi về muốn vô nhà thương không? Nó không cần gì hết, thấy bình thường không có gì hết. Rồi đi tiếp. Rất nhiều trường hợp xảy ra như vậy. Rồi thông dịch đi con. Vâng ạ. Okay, so the answer for that question is that in the cases where when you come in and help, if you have practice and if you are educated and you've been trained to use certain emergency medical support treatments, for example, CPR, if you are trained in that, then of course you can use that and in combination with the practice of NLG to transmit energy to the person in need of help. If you are not trained for CPR, then chances are you just use your NLG formulas. So you can either put your hands on the recipient's ERC, or you can transmit energy from afar. It's all effective because when the recipient's brain is having an issues in deadlock, then we can help to transmit energy to that person to support them. So distance, in these cases, distance is not an issue. For example, if the person who's in need of help is so far away from us and we're sitting in our car, for example, then of course we can't drive closer to them if it's not safe. Then you can just direct your attention to the person in need of help. For example, they have fainted completely, and then you send NLG energy to them. And even in the cases where that recipient it's already received the medical support, so they are in the process of receiving medical support, out of love and compassion, if you want to send them NLG energy, you can still do so to assist them to recover more rapidly. But in the case where you don't have any medical knowledge, and if you're not trained to use any of the medical supporting technique like CPR, then please don't use it because you might do harm for the person and also misunderstanding for yourself as well. And if you don't have the training in those areas, then remember that you still have energy formulas to help other people. Because there's so many cases where someone just walked down the street and then all of a sudden they collapse and no one knows why. And a lot of energy practitioners came in and told us that they came across cases like that quite often, and they practice the energy formulas, healing formulas to assist these people. And sometimes the formulas is 3 minutes and 30 seconds, but after they transmit energy for the recipient for 2 minutes and 30 seconds, it's already very effective. And that person can, back to the consciousness, and they can sit up and they can just proceed like normal. And a lot of them say that they don't need to go to hospital because they feel fine. So that is the answer for that question. Dạ cô Ann ơi, cô còn câu hỏi nào cho chú nữa không ạ? Dạ, cô Ann có cái câu hỏi cũng tương tự như vậy. Thì đối với những người mà bị chết đuối, chết nước, ngợp ra chú, mà họ chưa chết đó, mình làm cách nào hả chú hả? Mình cũng có thể hỗ trợ bằng hình thức là mình chữa lành đó. Nếu mà cái cơ thể đó không bị tổn thương gì quá thì họ có thể hồi phục trở lại. Yeah. Okay, so Ms. Ann Mai just asked that in the case where someone is drowning, but they have not
it's not necessarily in really emergency situation. It's just drowning, then we get them up. Then how can we assist them with the healing? And so Mr. Lee said that we can certainly use the healing formula, and if they are not necessarily in a really emergency situation, then we can still assist them. That's all I have. Dạ, cảm ơn chú ạ. Hết rồi. Dạ. Để hôm khác hỏi tiếp nha chú. Rồi, Dạ. ok, rồi. Bây giờ Isabella còn có câu hỏi bên mình chúng ta. Dạ có chú ạ. Dạ trước khi mà con đặt câu hỏi thì con xin mời các quý cô bác anh chị, nếu mà có câu hỏi thì muốn hỏi chú thì hãy bình luận vào trong livestream này ạ. Phần bên dưới livestream này mọi người có thể bình luận vào đó ạ. So just before we dive into our Q&A session today, I'd like to remind everyone that if you have any question, please post them on the comment section just below this live stream so that we can review them. Dạ vâng, ở đây con có một câu hỏi là em đã học lớp 3 nâng cao rồi, em dùng công thức cảm hóa người thân. Khi người thân đã có thay đổi rồi thì dừng lại luôn phải không ạ? Vì em cảm thấy bản thân mình bị mất ngủ và em dừng lại thì ngủ lại được luôn ạ. Trong công thức cảm hóa người thân thì chúng ta cảm thấy khi nào cái người đó đạt được cái nhu cầu mà chúng ta mong muốn rồi thì chúng ta dừng lại, không có sao hết, không có gì hết. Thí dụ như bây giờ chúng ta có con nhỏ đó, thì cái nhu cầu của con nhỏ chúng ta cần hỗ trợ chữa lành để cho các em đó được khỏe mạnh để học giỏi, thì anh chị em cứ tiếp tục mỗi ngày theo cái công thức hỗ trợ chữa lành, gửi cái năng lượng cho con em chúng ta theo cái độ tuổi để các em nó có đủ sức, cũng như là khi anh chị em thực hiện công thức gửi năng lượng đến đó, thì các em đồng thời chúng ta cũng nâng cấp cái tần suất hoạt động của não bộ từng bước một để các em đến trường học hành nó được tiếp thu nhanh và cái bộ não của nó phát huy mỗi ngày mỗi tốt đẹp hơn. Cái đó là cái sự việc mà giúp cho con cháu chúng ta đạt được cái trình độ thông minh rất có hiệu quả và rất có lợi lạc. Okay, so the first question I have here said that I'm in level 3 advanced, and after using the encouraging family members formulas, my loved one have changed accordingly. Should I stop the formula now because I've been losing sleep, and when I stop practicing, I can then sleep again? So Mr. Lee said that, of course, when you have accomplished, or well, your loved one or the people that you encourage have accomplished what is it that you wish that they do, then of course you can stop using that formula. So for example, with very young children, we use the healing formulas, and we use all of the formulas to assist them to be better, smarter, stronger. And so please follow the formulas that you have been given and you have been taught, because what we are doing specifically with young children is when we send energy to them that increase the brain activity, and that helps them to acquire knowledge much quicker, and therefore they would become smarter eventually. Dạ ở đây có một câu hỏi nữa là cho tôi hỏi tại sao ở lớp 3 NLG khi thực hành công thức chữa lành cho mình hoặc cho một người chỉ có 3 phút 30 giây mà không phải 5 phút 30 giây. Nếu làm 5 phút 30 giây thì có sao không ạ? Con dịch ra tiếng Mỹ đi là chú sẽ trả lời con. Dạ. So the second question that we have is, as we reach level 3 for self-healing formula and healing formula for one person, why is it that we only do 3 minutes and 30 seconds instead of 5 minutes and 30 seconds? Is it an issue if we practice these formulas for 5 minutes and 30 seconds? Dạ, cảm ơn chú ạ. Ok, rồi bây giờ chúng ta phải hiểu như thế này nha. Dựa vào khái niệm của khoa học hệ thống viễn liên và hệ thống computer thì chúng ta thấy rằng mỗi một ngày chúng ta sử dụng với một cái tốc độ nhanh hơn, từ 2G lên 3G, lên 4G, lên 5G. Hồi xưa 2G thì anh em phải chờ tới 15 phút anh em mới download được, khoảng hơn nữa. Bây giờ lên 3G anh em rút ngắn thời gian lại. Rồi lên 4G anh em nhanh hơn, rút ngắn thời gian nữa. Rồi 5G bây giờ anh em bấm click một cái là khoảng chừng
5 giây 10 giây là anh chị em lấy hết dữ kiện về rồi, hiện lên liền. Cái vận tốc nó sẽ nhanh hơn, nó hiệu quả hơn. Thì chính vì khi vậy chúng ta càng ngày càng lên cao thì cái phần năng lượng chúng ta nó càng dồi dào hơn. Chúng ta sử dụng cái tầng năng lượng đúng để hỗ trợ cho những tế bào đủ để cho nó phát huy. Chúng ta không cần thiết phải đưa quá nhiều năng lượng. Tại vì khi anh chị em lên lớp cao là anh chị em sử dụng cái sự kết nối với những cái G khác nhau đó mà chú thường hay nói đó, là chúng ta sử dụng 3G, 4G, 5G vân vân. Thì cái năng lượng não bộ chúng ta khi được nâng cấp lên thì cái phần năng lượng của chúng ta sẽ tiếp thu nhanh hơn và chúng ta gửi đi hiệu quả hơn. Chính vì vậy, thay vì chúng ta sử dụng 5 phút 30 giây, còn 3 phút 30 giây, rồi anh chị em lên lớp cao nữa, anh chị em sử dụng ngắn hơn nữa. Và cái hiệu quả lại nhiều hơn nữa. Cái đặc biệt của chúng ta là như vậy. Là thông dịch đi con. Okay, so the answer for that question is that, so with the knowledge of let's say telecommunication and science, we know that we are using, you know, a lot of things around us are now a lot faster, so they work faster. For example, in terms of, for example, our phone, we used to be on 2G and then 3G and then 4G. And so what that means is that now when we try to get access to certain information, the time that we spend in order to get to those information are much quicker. So we don't have to wait as long. So previously we had to wait like a lot, and now everything is enabled through just one click. And so that's the same with our energy frequency level. So as we go further up, our energy level is also greater, and it's adequate for us to assist ourselves without spending as much time as before. So when our brain is upgraded, then of course our cells in the body can get accessed, and they accept these source of energy much quicker. So that's why instead of 5 minutes and 30 seconds, in level 3, we only use 3 minutes and 30 seconds. And as you go up the level, you would find that this time would also reduce greatly. Dạ rồi ạ, bây giờ con có thêm một câu hỏi nữa. Là con đã học và tập luyện cùng với y học thì bệnh ca của con, ý là bị ung thư đó, đã hết vào tháng 1 năm 2021. Đến tháng 6 con tham gia chữa lành cho nhiều người và cải thiện rất tốt. Nhưng đến nay con bị tái phát lại. Vậy là do nguyên nhân gì ạ? Trong cái thời gian các bạn bị ung thư là các bạn bị hết, rồi bây giờ tái phát lại, thì trong cái trường hợp này là nó nhiều cái vấn đề để xảy ra lắm. Còn thí dụ bây giờ chú khuyên anh chị em đó, cải thiện cái tư duy của mình, cái phẩm chất tình thương yêu của mình, đạo đức của mình được nâng lên, và mình hướng về cái lĩnh vực lợi ích chung cho cộng đồng, cho nhân loại, thì chúng ta từ đó chúng ta sẽ phát huy trong cái sự kết nối, tạo được sự kết nối chặt chẽ, và cái phần trăm nó được tăng lên. Đồng thời trong những cái lớp học mà anh chị em đã học rồi, ví dụ như học lớp 2 rồi, anh chị em phải tiết lên cái lớp cao hơn nữa, lớp 3 hoặc lớp lớp 4. Để chi cũng như là bây giờ chúng ta đang sử dụng sóng 3G thì chúng ta có thể là control được cái cancer đi. Những cái giai đoạn đầu thì chúng ta có thể control được, chúng ta có thể hỗ trợ chữa lành được. Nhưng mà khi lên cái tình trạng sức khỏe cancer nó bị phát tán nhiều, hoặc là cơ thể anh chị em nó quá yếu mà anh chị em chưa được lên được những lớp cao hơn, thì cái cancer nó cũng có thể tái phát lại. Nó rất là nhiều những nguyên nhân, chứ không phải là tự nhiên mà nó hết, hoặc là nó hết rồi nó trở lại nữa, do chúng ta chưa có nắm vững được cái phần kỹ thuật của NLG cũng như phần thực hành chưa đạt hiệu quả tốt, thì nó sẽ trở lại. Thì chúng ta ngày hôm nay chúng ta tốt, tuần sau chúng ta tốt, rồi tới tháng sau chúng ta không được tốt, chúng ta quay lại cái bản chất tiêu cực. Thì chính vì cái bản chất tiêu cực đó cũng là một nguyên nhân để cho tế bào ung thư nó có cơ hội để nó phát triển. Còn nếu mà chúng ta nằm trong trạng thái của tích cực thì tế bào ung thư không có cơ hội đâu. Tại vì hệ thống miễn nhiễm chúng ta có khả năng để
thực hiện những cái sự việc là đề kháng lại những cái tế bào ung thư và giúp chúng ta có sức khỏe rất là lâu. Vì vậy chú khuyên chị em từ khi chúng ta được hết bệnh thì chúng ta phải giữ mình trong trạng thái của tình thương yêu mà chú đã hướng dẫn hoài đó. Chúng ta phải sống trong cái sự thương yêu, cái hành vi đạo đức thánh thiện đó, thì chúng ta mới giúp cho cái hệ thống miễn nhiễm của mình được quân bình và mỗi ngày mỗi mạnh mẽ hơn để đề kháng lại những cái biến thể làm cho chúng ta bị bệnh, bị tổn thương về sức khỏe. Thì chú khuyên anh chị em, nếu trường hợp đó anh chị em nên nhờ những anh chị em học lớp cao hơn, hoặc là anh chị em cố gắng học những lớp cao hơn để anh chị em có đủ cái phần năng lượng. Nhưng điều mà chú luôn luôn lúc nào cũng nhắc nhở anh chị em, dù anh chị em có học lớp nào đi chăng nữa mà anh chị em thiếu hai phẩm chất đó là anh chị em bị giới hạn. Vì vậy phẩm chất tình thương yêu và 5 yếu tố tình thương đó là phải được quân bình tới thời điểm đó và được nâng cao lên, chứ không thể giảm xuống được. Chúng ta giảm xuống là chúng ta mất kết nối, và chúng ta nâng lên, tình thương chúng ta chan hòa hơn. Hồi xưa chúng ta dễ giận, bây giờ chúng ta khó giận hơn. Hồi xưa chúng ta gắt gỏng, bây giờ chúng ta dễ dãi hơn, chúng ta thân thiện hơn, và chúng ta biết trang trải cái tình thương yêu của mình đến nhiều những người xung quanh. Đó là cái lợi thế cao nhất và có giá trị lớn nhất khi anh chị em thực hiện những cử chỉ của phẩm chất tình thương yêu đạo đức. Tiếp đi con. Yeah. So have a question here. It will be the last question for today's live stream. And it said, I've learned NLG and have been practicing in combination with existing medical treatments to which I have recovered from cancer in January 2021. Since June, I've assisted a lot of people and got really good results. But now my cancer recurs. How does this happen? So Mr. Lee said that in these sort of cases, there's a lot of factors that we need to take into account. And he recommend that we take a closer look at the 5 forms of love and morals. And we need to head towards a pathway and to do good things, act of kindness to humanity. And that would help to connect us to a higher percentage of energy. And also, if you have been practicing and you have been enrolling into energy classes, then try to go up as you go up in the levels as you go, because it could be that if you're in a specific level and that's already have some effect on your cancerous condition, but it could be that it's not enough for you to battle against it, to control it completely. And so you need to take that into account, as well as really seriously taking the 5 forms of love and morals into account. Because if you have not held on to the 5 forms of love and morals, then of course your illness might come back. So for example, as Mr. Lee has reiterated so many times, that we can't just be good today and then go back to how we were the next day, because that would certainly allow the cancerous cells to come back and then results in the cancers to recur. Because we are very capable, so our immune system, it's very capable to battle against the cancerous cells. But when we have it under control, so when we have the issues that we're facing under control, then we need to make sure that we maintain that love and that morals, because it would help us to gradually strengthen our immune system day by day. Excuse me. And in the case where you really need assistance, then you can ask for help from the people in the higher level of NLG practice, or you can certainly try to attend the higher level of study as well. But an overall advice from Mr. Lee is that it doesn't matter which level you are or which level you're striving for. If you are lacking in the 5 forms of love and morals, then that doesn't have
a big effect, or you can't really make any big improvement. And so try to get to the stage where, for example, previously it's really easy for you to get angry, but now try to get to the level of not getting angry easily, and really try to spread the love to other people and to the community, and that would help you to reach the peak of the 5 forms of love and the morals, and that you can hold on to it more tightly and to understand the practice of energy more precisely. Bây giờ chương trình chúng ta cũng đã hết rồi, nhưng mà chú để bổ sung một cái câu hỏi của cô Mai hồi nãy á, trường hợp như mà chúng ta có những cái người thân của mình á, mà bị xỉu hoặc là bị coma, mà ở cách xa chúng ta quá thì chúng ta có thể là hình dung. Ví dụ bây giờ chúng ta đang nhận được cuộc gọi của người thân nói bây giờ mẹ của mình bị xỉu rồi, thí dụ đi, hoặc là một cái người thân nào đó đang bị xỉu bị bất tỉnh rồi, thì chúng ta có thể hình dung cái người thân của mình và gửi cái năng lượng cho cái người thân của mình để hỗ trợ trong khi chờ đợi đến cấp cứu. Thì chúng ta có thể thực hiện như vậy. Mình không biết cái người đó cũng không sao. Ví dụ có bất kỳ ai nói là cô Mai ơi, tôi có một người bạn bây giờ đang ở chỗ đường Bosa hay là đường Brockhurst gì đó, đang ngã tư đó đang bị tai nạn, bị xỉu, thì mình hình dung đến đó, mình gửi năng lượng đó được như thường, chứ không có gì trở ngại hết nha. Chỉ cần biết, mình chỉ cần định vị được cái vị trí thôi, mà mình không cần biết cái người đó là tên gì cũng không sao. Tại vì lúc đó là những cái người đó họ đang bị tai nạn, cái thông tin của họ, đầu óc của họ cứ gửi thông tin cứu tôi. Thì anh chị em cứ việc hình dung anh chị em gửi cái năng lượng đến cái vùng đó là cả cái khu vực đó nhận được năng lượng luôn, chứ không phải cái người đó luôn. Và đặc biệt là cái người đó là được nhận nhiều nhất, tại vì họ đang khẩn thiết và đang kêu gọi để cầu cứu, thì chúng ta giúp được như thường, chứ không có gì trở ngại hết. Dịch thiên cái phần đó nha con. Yeah. Okay, so Mr. Leach has added really important information to the previous question, that when we see someone who is either in a coma or they just collapse on the street and just faint and we don't know why, then so Mr. Leach has added that if we know someone who's in that condition, if they faint or if they're in a coma, and if there's an issue with distance, so say you are too far away, so let's say that you receive a call and someone said that so-and-so just collapsed, just fainted, don't know why, then what you can do is you can imagine, so for example, in the case of a loved one, then you can imagine your loved one and then you send energy to your loved one while they are waiting for medical assistance. And then in the case where you don't know the person, so let's say if a friend call you and said that there's someone who just collapsed on the street at so-and-so address, then you can also imagine your energy spreading to that location. So as long as you can pinpoint the location, the exact location where that person is at, it doesn't matter who they are. You don't need to know who they are. You just need to know the exact location. Then you can still send energy to that person. Because when that person is in a stage of needing help and they're dealing with a specific condition, their energy, let's say their energy frequency was sent out a message and asked for help. And so that would resonate with your healing energy of wanting to help that person. So they will attract each other, and that would allows you to send energy to that person despite not knowing who they are, but you just need to know the exact location to help them. That's all that. Rồi bây giờ chú xin chào cô Mai, chào tất cả anh chị em toàn cầu đã đến với livestream mỗi ngày của chúng ta, và hẹn gặp lại anh chị em trong chương trình kế tiếp. Xin chào tất cả các anh chị em trong phụng sự nhé. Chào tất cả các bạn. Bye bye. Dạ, cảm ơn chú nhiều. Dạ, chào chú nghỉ ngơi ạ. Chú, con xin cảm ơn cô Mai ạ, cô Ann Mai ạ. Thank you so much everyone for tuning in. I hope you enjoyed the question today, and we will see you in our next live stream together. Thank you everyone. Bye bye.
Bye bye.